Một dụng cụ không thể thiếu trong mỗi gia đình, đó là chiếc máy khoan pin cầm tay 3 chức năng của nhà Bosan, có thể đáp ứng tất cả các công việc sửa chữa trong gia đình bạn. Với thiết kế nhỏ gọn thông minh tiện lợi cho việc di chuyển vào những nơi không có nguồn điện hay làm việc trên cao. Với tốc độ không tải 2.200 vòng trên phút, máy có thể đáp ứng được các công việc như bán vít tôn hay khoan tường nhà. Khoan gỗ vô cùng dễ dàng và nhanh chóng, ngay cả khoan trên các vật liệu cứng như sắt dày từ 3 đến 5 ly cũng rất nhanh và hiệu quả. Đặc biệt khi mua máy, còn được tặng kèm bộ phụ kiện thông minh giúp cho công việc được hiệu quả và tiện lợi hơn bao giờ hết. Máy còn được thiết kế đèn giúp làm việc dễ dàng ở những môi trường thiếu ánh sáng, nút điều chỉnh tốc độ nhanh chậm. Đi kèm với máy là 2 pin 5 cell, mỗi pin cho thời gian làm việc liên tục 2 đến 3 giờ đồng hồ. Chọn bộ sản phẩm bao gồm một thân máy, 2 pin, một sạc nhanh, còn được tặng kèm bộ phụ kiện thông minh 24 món. Anh chị đặt hàng để lại số điện thoại hoặc nhấn vào đường link đặt hàng. Sản phẩm được bảo hành 12 tháng, miễn phí vận chuyển toàn quốc, nhận hàng được kiểm tra hàng trước khi thanh toán. Nhanh tay đặt hàng để nhận được ưu đãi hấp dẫn từ bên em ạ.